Lên thêm em báo này nha anh em. Chị màu đẹp anh em. Bông bi đều ha. Chim cân đối gớm. Đồng pha nha anh em. Kèm cũng ok lắm. Cửa đang nhú. Thay lông xong rồi nha anh em. Con này màu đẹp ghê ta. Thấy bông phân bố đều ghê á. Con này đỏ đẹp nè anh em. Mặt cũng gì này mình phải này nọ gớm mới chứ giỡn đâu. Hai chú mụn thổ mụn đồng pha, chưa nắng quá không hiền nào gái nữa anh em. Bả đi ba mà cái hơi rậm anh em, không có chỗ cắm, cứ đẹp luôn mà được khúc ra là cắm thôi. Đó, cho nên là núi anh em, bắt được con chim leo lên đồi cũng cháy trong đó mắt á chứ. Rồi ok, chào anh em nhé. Anh chim đứng tướng đẹp rồi nè. Ok, chào. Cái đây mà mưa cây là khỏi về luôn nha anh em. Trời nắng mà nước đã dày rồi, mưa cây nữa là ở lại rừng luôn. Khi đang xe.